Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nhắc đến nước Nga, hẳn bạn đôi lần phải nghe đến từ Maslenitsa. Đó chính là lễ hội tiễn mùa đông, một truyền thống từ lâu đời của người dân xứ sở Bạch Dương. Mỗi năm, cứ vào dịp cuối tháng 2 đầu tháng 3, lễ hội này lại được tổ chức trên khắp mọi miền đất nước Nga và thường kéo dài suốt một tuần, từ thứ Hai đến hết ngày Chủ nhật. Trong dịp này, người dân Nga rộn ràng tiễn biệt mùa đông lạnh lẽo, cũng là để chào đón hy vọng một mùa xuân mới tràn đầy sức sống sớm quay trở lại. Lễ hội tiễn mùa đông bắt nguồn từ mong ước đơn thuần của những người làm nông. Trải qua mùa đông dài tới gần 6 tháng tuyết rơi, người nông dân Nga mong mùa đông qua mau và mùa xuân đến sớm. Chính vì thế, suốt cả một tuần lễ, người Nga tiễn đưa mùa đông thật hậu hĩnh để ông già tuyết đừng nấn ná ở lại thêm nữa. Và mùa xuân có thể mau mau trở lại, để cây cối đâm chồi nảy lộc, để mặt trời mọc lên mỗi sáng mai, rót những tia nắng vàng óng như mật khắp mọi miền đất nước. Ngày lễ hội truyền thống này đã có từ lâu đời, bắt nguồn từ thời kỳ sản xuất nông nghiệp, khi người nông dân Nga chia tay mùa đông giá lạnh và băng tuyết để có thể bắt đầu trồng cấy trên những cánh đồng mùa xuân. Đến ngày nay, Maslenitsa vẫn là một trong những lễ hội được mong chờ nhất ở nước Nga. Theo phong tục, lễ hội tiễn mùa đông thường bắt đầu vào cuối tháng 2, đầu tháng 3 và kéo dài một tuần lễ. Mùa Maslenitsa năm nay tại Nga diễn ra từ ngày 8 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 3 năm 2021. Có thể nói, Maslenitsa là lễ hội chứa đựng nhiều nét văn hóa đặc trưng nhất của người Nga, cũng như ngày lễ Carnival của người Hy Lạp, Italia hay người Brazil vân vân, kéo dài một tuần. Và trong suốt dịp này, những người theo chính thống giáo sẽ không ăn thịt mà chỉ dùng các sản phẩm của sữa, bột mì, bơ, phô mát vân vân. Nhưng đặc biệt nhất, món ăn không thể thiếu trong những ngày lễ này chính là bánh Berlin. Tôi xin giới thiệu thêm về loại bánh này. Đây là bánh được làm gần giống như bánh cuốn của Việt Nam nhưng dày hơn. Bánh này được làm từ bột mì, trộn sữa chua, sữa, trứng, thêm chút muối. Sau khi làm bột giống như bột bánh cuốn của Việt Nam, chảo được đun nóng và quét một lớp mỡ. Sau khi chảo nóng già thì cho bột nước vào tráng đều. Song quan trọng hơn cả là những chiếc bánh bột rán này nhất định phải tròn như ông mặt trời, nóng hổi. Cuộn tròn sau khi đã được phết thêm một lớp bơ, mứt hay mật ong. Trong lễ hội Maslenitsa, gia đình nào cũng rán thật nhiều, ăn thật nhiều bánh Berlin với mong ước mùa xuân sẽ đem đến những ngày nắng ấm rực rỡ và những mùa màng bội thu. Bao nhiêu thế kỷ đã trôi qua, song người Nga vẫn giữ một niềm tin rằng nếu ai không vui chơi hết mình trong những ngày lễ hội Maslenitsa, không trượt như bay từ những triền núi tuyết xuống, không đánh mình tung bay trên những chiếc đu, không cười đùa thỏa thê trong những ngày lễ hội, thì cuộc đời sẽ thiếu vắng những ngày vui, thậm chí là phải sống trong cay đắng. Lễ tiễn mùa đông là một trong những lễ hội dân gian vui vẻ nhất. Mở đầu buổi lễ, những chú bé ngộ nghĩnh mặc quần áo dân tộc truyền thống, màu sắc sặc sỡ, cầm đốt đuốc những hình nộm bằng rơm. Đó là hình ảnh đặc trưng của băng tuyết trong mùa đông lạnh giá. Trẻ em và người lớn reo hò ầm ĩ ca hát, nhảy múa xung quanh hình nộm đang bốc lửa. Họ mừng vui tiền tượng trưng của mùa đông, hân hoan chào đón mùa xuân tươi đẹp, chuẩn bị khí thế bước vào một mùa gieo trồng mới. Lễ tiễn mùa đông thường được tổ chức ở những nơi đông người qua lại, có quảng trường, ngã tư đường phố, một cánh rừng đầu làng vào những đêm đẹp trời. Tất cả già, trẻ, nam nữ đều tham gia lễ hội. Họ nắm tay nhau nhảy điệu múa vòng tròn. Những động tác dậm chân không chỉ là một tiết mục nghệ thuật mà còn là một cách sưởi ấm nhanh chóng trong giá rét. Tuần lễ Maslenitsa được chia thành hai phần. Nửa đầu là tiểu lễ Maslenitsa, kéo dài từ thứ Hai đến thứ Tư. Nửa sau là đại lễ từ thứ Năm đến hết Chủ nhật. Mỗi ngày lễ trong tuần đều có tên gọi và ý nghĩa riêng. Ngày thứ Hai mang tên gặp gỡ, chuẩn bị cho mùa hội bắt đầu. Ngày này các cô con dâu sẽ về nhà bố mẹ. Buổi chiều, ông bà thông gia sẽ gặp nhau. Hai bên hẹn ngày gặp và thời gian cùng đi chơi với họ hàng. Cũng trong ngày này, những ngọn đồi tuyết, những cây đu, những điểm vui chơi được dựng lên. Nhà nhà cùng bắt đầu nướng bánh Berlin. Và quan trọng nhất là dựng một hình nộm Maslenitsa lớn từ rơm rạ, quần áo và các vật dụng cũ. Các cô gái, chàng trai bện hình nộm bằng rơm là vị thần mùa đông Maslenitsa và rước quanh làng. Trong ngày này, người ta tạo dựng những khu đất rộng lớn, chuẩn bị cho các trò chơi mùa đông, trang trí bàn trà, bánh trái, những món ăn ngọt ngập tràn và những chiếc ấm samovar luôn bốc khói. Ngày thứ Ba có tên gọi là khai hội. Những trò vui bắt đầu, các chàng trai cô gái dập dìu trượt tuyết từ trên đồi xuống bằng xe trượt tuyết. Những em bé má hồng rực như trái đào, những mẹ, những chị trong những tấm khăn choàng Nga khoe sắc rực rỡ giữa ngày mùa đông tuyết trắng. Những trò chơi nối tiếp nhau hối hả, tiếng đàn accordion rộn ràng và những giai điệu dân ca Nga rục rã mời gọi. Và chẳng ai có thể đứng im, tất cả u sầu như tan biến theo những điệu nhảy, những vòng quay, chỉ còn lại tiếng cười như làm ấm cả một vùng không gian rộng lớn. Ngày thứ Tư mang tên ăn uống. Trong ngày này, chàng rể sẽ về đến nhà mẹ vợ ăn bánh Berlin cùng bạn bè bên nhà vợ và có phần nào tương đồng với tập quán mùng 1 Tết cha, mùng 2 Tết mẹ ở Việt Nam. Vào thứ Sáu với tên gọi buổi tối của mẹ vợ sẽ đến thăm lại nhà con rể và ăn bánh Berlin cho con gái tự tay làm. Trong ngày này ở Nga, các chàng rể nhất định được gia đình bên vợ thiết đãi bánh Berlin.
Nếu ở Việt Nam, mối bất hòa nàng dâu mẹ chồng thường làm đau đầu bao gia đình, thì ở Nga, mối quan hệ chàng rể mẹ vợ mới là nhạy cảm và mong manh. Có lẽ bởi các chàng trai Nga hay chấp nhận ở rể, và vì thế các mẹ vợ hay được thể khoan nạt con rể. Ngày thứ 5 bắt đầu đại lễ Maslenitsa. Xưa kia, trong 3 ngày tiểu lễ, người ta vẫn có thể đi làm, thì kể từ ngày đại lễ, mọi công việc đồng áng đều phải dừng hết, chỉ để chuyên tâm vui chơi, và vui chơi chính là tên gọi của ngày lễ này. Vui chơi cũng có nghĩa là để rũ bỏ hết mọi muộn phiền, những u ám của năm cũ, cùng nhau bỏ qua những mâu thuẫn, hiểu nhầm, vân vân. Ngày thứ 6 là ngày các chàng rể úy lạo cha mẹ vợ, họ mời cha mẹ vợ tới nhà nếm bánh Berlin. Sang ngày thứ 7 được coi là ngày của các chị em bên chồng, là dịp để các nàng dâu lấy lòng các anh chị em bên nhà chồng, mời họ đến chơi nhà, thiết đãi bánh Berlin và còn chu đáo chuẩn bị những món quà nhỏ tặng họ khi ra về. Và cuối cùng ngày Chủ nhật đã đến. Đây là tâm điểm của lễ hội Tiễn mùa đông, là ngày có tên gọi là xá tội. Trong ngày này, mọi người vui chơi, gặp gỡ, chúc mừng nhau, cầu mong tha thứ mọi lỗi lầm, sự hiểu nhầm, vân vân. Và khi chiều xuống, tất cả cùng tập trung bên những hình nộ và nồi lửa đốt chúng, như đốt hết mọi xui xẻo, bệnh tật, những phiền muộn, kém may mắn của năm cũ, để xua đi cái lạnh của mùa đông và chờ mong một mùa xuân mới ấm áp mau trở lại. Khắp nơi, người ta nhóm lên những đống lửa lớn, vừa để đốt bù nhìn, vừa để đốt đi những thứ đồ dùng cũ, để một năm mới bắt đầu hoàn toàn mới mẻ và vui tươi. Xung quanh ngọn lửa trại, mọi người cùng nhau múa hát thâu đêm suốt sáng, ăn bánh Berlin nóng hổi và mơ ước những ngày xuân ấm áp sắp đến. Trên các quảng trường lớn, các công viên, đâu đâu dân chúng cũng múa hát, và đặc biệt nhất, đó là những điệu múa, bài hát dân gian mà dân chúng là diễn viên, họ tự hát, tự nhảy, tự diễn tấu vui, chứ không phải các tiết mục của các đoàn văn nghệ nhà nghề, không phải như bài hát hiện đại của ngày nay. Trên các đường phố chính, những đoàn diễu hành của các bù nhìn rơm, của những nhân vật cổ tích, của những cô gái trong các trang phục dân gian, vừa đi vừa biểu diễn. Và không thể thiếu màn biểu diễn vui của các chú gấu trong chương trình. Ở đâu không có gấu thì người ta phải đóng giả gấu để diễn trò. Gấu không chỉ múa, gấu còn diễn kịch vui và còn tham gia vật nhau với người nữa. Gấu là biểu tượng của dân tộc Nga. Người nông dân Nga tin rằng gấu có thể chiến thắng được những năng lượng đen tối, có thể chữa được bệnh tật. Và cuối cùng, trước khi giải tán lễ hội, người ta cùng nhau đốt các bù nhìn, biểu tượng của mùa đông, tiễn biệt mùa đông ra đi, và hẹn đến năm sau gặp lại. Mùa đông có những ngày lễ thật vui, có những trò chơi thật thú vị, nhưng mùa xuân, mùa hè, mùa thu của nước Nga vẫn quyến rũ hơn nhiều. Cũng giống như người Việt Nam, người Nga cũng rất mê tín và tin vào bói toán. Theo truyền thống, Maslenitsa phải được tổ chức rất vui vẻ và linh đình. Mọi người không tiếc tiền để thiết đãi nhau. Người ta cho rằng ăn mừng Maslenitsa như thế nào thì năm sẽ trôi qua như thế. Nếu bánh Berlin của nữ chủ nhân đẹp và ngon thì năm đó mọi việc sẽ tốt đẹp, vụ mùa giàu có và thịnh vượng. Nếu bánh Berlin bị dính, không róc chảo, năm tới sẽ rất nhiều rắc rối và không may mắn. Càng nhiều bánh trong kỳ lễ Maslenitsa thì trong nhà càng sung túc, càng giàu có. Nếu có ít bánh Berlin thì vụ thu hoạch sẽ rất tệ. Mỗi chiếc bánh Berlin được bà chủ gắn liền với mặt trời. Vì lý do này, mỗi chiếc bánh là một ngày nắng đẹp. Nếu bà nội trợ rán càng nhiều bánh, trong năm tới càng có nhiều ngày có nắng. Nếu đêm trước ngày lễ trời đổ mưa, thì mùa thu sẽ nhiều nấm. Nếu có đợt rét ngọt, thì mùa hè sẽ không nóng và vụ mùa sẽ bội thu. Người nào keo kiệt trong kỳ lễ Maslenitsa, người đó sẽ bị phá sản trong năm đó. Người ta cho rằng những vị khách bất ngờ trong mùa lễ Maslenitsa sẽ mang đến những may mắn và hạnh phúc. Nếu bạn ném đồ cũ trong dịp Maslenitsa, năm nay bạn sẽ có quần áo mới. Nếu tại lễ hội, một người nào đó có thể tha thứ cho bạn, thì người đó có thể mang lại một cái gì đó mới mẻ trong cuộc sống cá nhân của mình. Và còn có nhiều câu chuyện kỳ thú khác xung quanh chiếc bánh Berlin. Lễ hội tiễn mùa đông Maslenitsa ngày nay tuy đã có nhiều biến đổi để phù hợp với cuộc sống và công việc hiện đại, nhưng cái hồn của ngày lễ vẫn không hề thay đổi. Những chiếc bánh Berlin ngon, tròn trịa, tượng trưng cho mặt trời và nắng mùa xuân ấm áp được làm ở mọi nhà, khắp mọi nơi trên toàn nước Nga, ở những quảng trường, những khu dân cư, ở những khoảng rừng rộng hay cả trong các trường học, vân vân. Bạn đều có thể gặp cảnh tất cả mọi người nắm tay nhau thành vòng tròn, nhảy múa ca hát, chơi những trò chơi dân gian quanh hình nộm đang bốc lửa. Các bạn đến bất kỳ nơi nào vào thời điểm này cũng sẽ bị kéo vào cuộc chơi nhiệt tình không thể cưỡng nổi. Tiếng nhạc accordion đặc trưng Nga quyến rũ đến lạ kỳ. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy người mình nóng lên nhanh chóng sau vài bước dậm chân hòa mình theo những bước nhảy khéo léo của các chàng trai mu kích xung quanh. Nhưng có lẽ điều làm tôi say đắm và yêu nước Nga ở chỗ ý nghĩa của từng ngày lễ. Nó khơi gợi cho mỗi chúng ta tình yêu gia đình, tình cảm ấm áp xích lại gần nhau trong mỗi con người và trong cộng đồng với nhau. Nó cũng mang nét đặc trưng gần giống với truyền thống gia đình của người Việt Nam. Năm nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, những ngày lễ này vẫn được tổ chức rầm rộ khắp nơi trên nước Nga. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe và bình an vượt qua đại dịch. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi
và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.